Xin các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Trâm Nguyễn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime không cần kem cạo râu mà vẫn mịn nha các bạn. Nguyên liệu mình gồm có đồ đựng, đồ khuấy nha các bạn, nước, dung dịch thì mình đã pha màu vô rồi nha các bạn, chai hồ và có dầu gội nha. Bắt đầu làm thôi. Let's go. Đầu tiên mình sẽ cho hồ vô nhé các bạn. Chuyện nào được mà giơ tay lên. Đây là nơi duy nhất. Thay vì nên đau buồn thì lại đang vui mừng hứng khởi ăn mừng. Mình chỉ cho nửa cái hồ. Mình sẽ cho nửa cho hồ nha. Thì tiếp theo mình sẽ cho nước vào nhé các bạn. Mình cho lượng nước bằng lượng hồ nha. Cũng có thể chính là hoàng hậu Charomita. Vì người luôn sẵn Rồi nhé các bạn. làm tất cả mọi thứ. Các bạn sẽ cho dầu gội vào nha. Rồi, bạn đừng cho quá nhiều nó sẽ ra bọt á. Xong rồi mình sẽ trộn mấy cái này lại. Cũng có thể là ngày tẩy tướng Kalatat. Vì ngày nào đại tư thế Chanaki còn Bạn trộn cho những cái nguyên liệu đều với nhau nha. leo lên vị trí nào khác cao hơn hẳn ấy được. Rồi mình sẽ bỏ dung dịch vô nha. Nhưng lý lẽ mà ngươi đưa ra hoàn toàn vô căn cứ. Ngươi không có bất cứ bằng chứng nào. Các bạn cho dung dịch từ từ vô thôi nha. Ngươi cũng thấy đó. Đế chế này có luật lệ riêng và sự minh bạch thì cần có bằng chứng. Ta không cho phép ngươi bắt tội chúng ta vì những điều vô căn cứ. Ngươi làm vậy cũng dối thôi. Nhưng tội này Rồi nha, như đó đủ rồi nha. Mình sẽ khuấy lên. Có kẻ đã ra tay sát hại người thầy mà tôi hàng quý trọng. Theo luật lệ của đế chế mà các chúng ta thì chẳng có hình phạt nào là thỏa đáng. Sẽ cho thêm dung dịch vào nữa. Người đã dày công xây dựng và làm vinh quang cho đế chế này. Chút đổi mẫu. Tôi được nuôi lớn ở nơi rừng sâu. Rồi nha. Ở đó không có bất kỳ luật lệ gì. Đó sẽ là cách mà tôi trả thù. Kẻ ra tàn hãm Mình sẽ nhồi bằng tay nha các bạn. Để tao nhồi cho. Lỡ tay tao dính rồi, trời ơi. Ngày mà tôi biết được kẻ thủ ác là ai thì cũng chính là Để dung dịch luôn. ngày cuối cùng hắn được sống trên cõi đời này. Mấy thôi. Rồi. Dịch cái chén Ngày đi. đó sẽ không còn xa. Hãy ghi nhớ thật kỹ điều này. Hôm nay và ngay lúc này, tên sát nhân nên bắt đầu đếm ngược ngày hắn có thể còn được sống trên đời. Mình sẽ nhồi bằng tay nó mới dẻo hơn, dẻo thêm đó các bạn. Các bạn nào không nhồi bằng tay cũng được nha. Ta thấy cái này nó ấy hơn rồi chứ. Không rồi mình sẽ lấy ra chơi nha các bạn. Trời ơi. Thì mày làm gì mày làm đi. Mày nhồi đi. Thì nãy mình có làm thử nữa bạn. Sẽ trộn lại nhau luôn nha. Rất là dẻo nhá bạn. Thì video của mình đến đây cũng hết rồi. Nếu các bạn thấy thích thì hãy để lại một like và nhớ đăng ký kênh của mình để theo dõi những video mới nhất nha. Bye.